In the previous episode of Hello Vietnam, we learned how to use the two structures nên and không nên. Do you remember? Nên and không nên are used when we try to advise someone to do or not to do something. It can also be used when we want to ask people about their opinions about something. Having reviewed a bit of the previous lesson, today we will continue with Darren and Hằng to learn how to make bamboo products and the following structures. Cả A lẫn B, cả A và B. Before we start the lesson, let's give Darren a few minutes to introduce himself. Xin chào mọi người, mình là Win Van Darren. Tiếng Việt tên Win Van Da. Ba mẹ mình người Việt Nam nhưng mà mình là sinh ở Mỹ, Hawaii. Năm nay mình 24 tuổi. Sau khi học xong đại học ở Mỹ, mình về Việt Nam để hiểu nơi ba mẹ sinh ra. Mình rất thích đồ ăn Việt Nam và mình cũng thích tuna não. Mình rất thích tập thể dục. Mình yêu không khí ở đây, mình yêu Đà Nẵng. Bây giờ bọn mình đi đâu trước nhỉ? Đi ăn đi, Gạo muốn ăn cái gì? Tớ thèm cả cao lầu lẫn mì Quảng. Nhưng mà bây giờ thì hơi khát nước một tí, hay là bọn mình đi uống nước trước nhá? Đó. Uống đi ăn nha. Anh ơi, cho em 2 cốc nước. Ở đây không dùng ống hút nhựa. Ở Hội An bây giờ mọi người chuyển từ ống hút nhựa sang ống hút thân thiện với môi trường. Giống như đây là ống hút cỏ sậy. Hay là ống hút tre, phải không? Đúng rồi. Mà hôm nay Darren có kế hoạch gì chưa? Cả chiều là tối nay Darren đi giảng. Vậy hôm nay tớ sẽ dẫn Darren đến một nơi rất là thú vị luôn. Hello, it's great to have you all back here in our studio of Xin Chào Vietnam or Hello Vietnam. This is the program for learning the Vietnamese language through cultural experiences. We have noticed that in the conversation between Darren and his friend, they often use the following structure. Tớ thèm cả cao lầu lẫn mì Quảng. Cả chiều là tối nay Darren đi giảng. The characters in the conversation used the both and, cả A lẫn B, or cả A và B structure as follow. Both A and B, cả A lẫn B, or cả A và B. This structure is used to connect element A and B, which have the equal relation. Both A and B can act as the subject or complement in the sentence. When both A and B stand in the sentence as the subject, it's often necessary to use with the word đều in Vietnamese. For example,
Anh Minh thích cả mùa xuân lẫn mùa thu. Họ muốn ăn cả bún chả và bún đậu. Cả bố tôi lẫn mẹ tôi đều thích đọc sách. Cả tôi và em trai tôi đều thích ăn kem. Now to further understand this structure, let's do the following exercise. Let's get to the first exercise. Look at the picture and use the structure both and, cả A lẫn B, or cả A và B, and the given words to form a sentence. On the screen now are pictures of orange juice, nước cam, and lemon juice, nước chanh. Your given words are em ấy and uống. And now we have another picture of Da Nang City and Nha Trang City. What will you say with the word đẹp in this case? Now we have Vietnamese, tiếng Việt, and English, tiếng Anh. The given word, thú vị. In another case, phim hành động, or action movie, and phim hài, or comedy. The given words are họ and xem. What would you say? And here are the answers. Em ấy thích uống cả nước cam và nước chanh. Cả Đà Nẵng và Nha Trang đều đẹp. Cả tiếng Việt lẫn tiếng Anh đều thú vị. Họ không thích xem cả phim hành động lẫn phim hài. Moving on to the second exercise. Fill in cả lẫn in a suitable positions for the following sentences. Em ấy đã đi Hàn Quốc, Nhật Bản. Mẹ tôi, em gái tôi đều chưa bao giờ đi Mỹ. Anh Minh, anh Thành đều làm việc chăm chỉ. Anh ấy muốn nghe nhạc cổ điển, nhạc pop. Chị ấy thích hoa hồng, hoa loa kèn. So, let's think about the answers. So, have you got them all? Let's see if you got the right ones. Em ấy đã đi cả Hàn Quốc lẫn Nhật Bản. Cả mẹ tôi và em gái tôi đều chưa bao giờ đi Mỹ. Cả anh Minh lẫn anh Thành đều làm việc chăm chỉ. Anh ấy muốn nghe cả nhạc cổ điển lẫn nhạc pop. Chị ấy thích cả hoa hồng và hoa loa kèn.